Xin chia sẻ cho các bạn sửa cái ban bệnh của quạt điều hòa Daikyo. Hiện tại là đây là bản hướng dẫn của quạt. Em cắm nguồn vào. Đây là bệnh của nó các bạn. Đấy, mở được nguồn lên là đèn báo và còi kêu. Các nút bấm là vô hiệu hóa, không có nút nào bấm được. Đấy, biểu hiện các bạn nhé. Các bạn nào mà có bệnh giống như này thì hãy làm theo video này để sửa quạt cho mình này. Bây giờ hướng dẫn qua cho các bạn, nói qua cho các bạn về cái mạch này, cái mạch chính điều khiển của cái quạt điều hòa Daikyo này là gồm có một cái bo nguồn này và một cái bo điều khiển, sau này là chip điều khiển này, đấy, IC điều khiển. Và cái phần bên này là phần nguồn các bạn này, điện áp từ nguồn vào 230V 220V đúng không, sẽ đi qua cầu chì này, đấy, đi qua tụ lọc nhiễu này. Con này là tụ này là tụ chống sét các bạn này, đấy, rồi đi qua cụm cảm này, rồi đi qua hai con diode để lọc về một chiều này. Điện áp một chiều sẽ được ổn định đến hai tụ này, hai cặp tụ này, điện áp cũng sẽ đối xứng dương và âm. Hai tụ này bắt buộc là phải có điện áp là đối xứng nhau và đều nhau. Đấy, sau đó là sẽ dùng IC dao động các bạn. Đấy, để tạo ra cái điện áp cho nuôi cho cái bo điều khiển này. Thì điện áp ở đây chúng ta sẽ xem ở trên cái tụ này các bạn này. Điện áp ở đây là con tụ này là 16V 220 microfarad bạn này. Đây, 16V 220 microfarad. Thì đây là một cái tụ nguồn, nó sẽ có cái điện áp ra dưới 16V, khoảng 12V hoặc là 9V để cấp cho cái mạch bên này nó cũng có một con tụ ổn định lại lần thứ hai các bạn này, nó là tụ nguồn 16V 100 microfarad. Đấy, thì bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra để cái mạch này hoạt động được này, thì chúng ta phải có điện áp 12V hoặc 9V, nó sẽ nuôi cái mạch này. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra trên hai chân của con tụ nguồn này xem nó có hay chưa. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển đồng hồ về thang đo DC để đo điện áp trên chân tụ này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra điện áp trên chân tụ đây. Giá trị điện áp ở đây là mV các bạn, mV. Đấy, lâu lâu lại có 1V, quá nhỏ. đấy, như vậy với điện áp này thì nó sẽ không thể, mạch mình sẽ không hoạt động được. Và cái tiếng kêu bíp bíp này là do cái sự nạp của tụ. Đấy, bạn thấy chấm nhấp có nhấp nháy này. Đấy, sự nạp xả của tụ thôi, không đủ điện áp để nó hoạt động. Thì bây giờ chúng ta sẽ phải lần ra vấn đề là không đủ điện áp này là do đâu. Thứ nhất là trước phần dao động, trước IC dao động hay là sau IC dao động. Thì trước tiên mình sẽ kiểm tra, các bạn thấy đèn nháy này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra nếu mà điện áp ở trước dao động ok thì chúng ta phải thay con IC dao động, nó sẽ hỏng IC dao động. Đấy, còn nếu mà điện áp trước IC dao động mà không ok thì chúng ta phải thay cái phần trước cái IC dao động hỏng cái nào cũng thay đấy để cho có điện áp ổn định. Bây giờ chúng ta sẽ đo trên hai chân tụ này. Hai chân tụ bắt buộc phải có hai điện áp đối xứng nhau, bằng nhau, hoàn toàn khác nhau về dấu. Các bạn sẽ kiểm tra nhá. Bây giờ là chúng ta sẽ đo trên hai chân tụ, vẫn là thang đo DC các bạn nhá, vẫn là thang đo DC. Chúng ta sẽ đo trên chân tụ thứ nhất, có điện áp là 170/83. Đây, nó nhảy không ổn định, điện áp này là không ổn định các bạn này, là đã có vấn đề rồi. Chúng ta kiểm tra trên chân tụ số 2. Đây, chân tụ số 2 này. Đấy, mV các bạn. Đấy, nó lại nhảy rất là không ổn định. Điện áp này là không ổn định cho nên là IC dao động chúng ta sẽ không thể làm việc được. Bây giờ chúng ta đã xác định được là nguyên nhân chính của nó là do hai cái tụ này, các bạn thấy có dấu hiệu nó bị phồng này.
Đấy, cho nên nó chức năng chính của nó là ổn định điện áp, nhưng bây giờ nó không ổn định điện áp thì chúng ta xác định là nó là bị hỏng và chúng ta sẽ tiến hành thay cặp tụ này. Bây giờ chúng ta sẽ rút nguồn ra kiểm tra giá trị của con tụ và kiếm thay thế. Giá trị của tụ đây là bao nhiêu nhỉ? Đây là 450V 4,7 microfarad các bạn. Đây là 450V và 4,7 microfarad. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kiếm con tụ thay thế. Bây giờ em tháo này là tháo hai con tụ ra. Rồi chúng ta sẽ tiến hành kiếm tụ để thay thế các bạn. Ở đây là chúng ta sẽ tiến hành kiếm một cặp tụ nào đó để thay thế. Đây là có con tụ là 350V 22 microfarad này. Tụ đây là bao nhiêu? 350V 22 microfarad. Như vậy là điện áp sau khi mà mình chỉnh lưu nó sẽ rơi khoảng 380 gì đó, 360 đến 380 thì chia đôi ra cho hai tụ, mỗi tụ gánh một nửa thì nó rơi vào tầm khoảng từ 150 cho đến 180, tối đa là 200V thôi, cho nên chúng ta sẽ chọn con tụ nó có điện áp lớn hơn 200V là được. Ở đây 350V là hoàn toàn thỏa mãn. Và đây tụ nguồn thì cái giá trị điện dung này cũ là 4,7 microfarad thì tụ nguồn cho nên là điện dung càng lớn thì độ ổn định của nguồn lại càng cao, cho nên là chúng ta chọn con 350V 22 microfarad là hoàn toàn đáp ứng được yêu cầu của mạch. Thì chúng ta sẽ tiến hành thay nó vào. Đấy, chúng ta sẽ tiến hành thay tụ. Đây là cặp tụ cũ bạn này, nó nhìn nó phồng, nó bị phồng. Đấy, 450V và 4,7 microfarad đây. 450V chúng ta không cần thiết, điện áp quá lớn, tất nhiên lớn hơn thì tốt thôi. Đấy, và điện áp của mình làm việc chỉ có khoảng dưới 200V. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thay tụ vào. Tụ này nó khá lớn hơn so với con tụ cũ nên là chúng ta sẽ phải ép cho nó vào mạch một chút. To quá hả? Dây cho nó trắng, ngắn chân này. Em cầm là anh lấy cho anh hàng này. Sắp hết pin rồi vậy. Một chân là ok rồi chứ. rồi. Đây cái thứ hai này, trừ vào trừ, cộng vào cộng này. Cái này mắc cái đầu này. Trừ vào trừ, cộng vào cộng. Nó lấn sân bót này. Hơi hẹp một chút. Này lấn sân bót. Con đeo vùng lớn một chút, bên cái thằng đường vịn nó một tí. Cái này lớn sân quá, tạm thời ta hàn cái này để test cái xem nào. Bán này hàn bổ sung sau. Con hàn thế luôn cũng được đấy. Nguồn nó bỏ thế thôi. Không bỏ. Quạt này quạt lạnh hết cả mỏ hàn, cũng khó hàn đấy phải không? Rồi ok, bây giờ em sẽ bật nguồn lên để test thử này. Chúng ta đã thay cặp tụ mới. Đấy các bạn thấy không, vừa mới cắm nguồn cái là
nó lại chạy ổn định đây. Chúng ta sẽ test các chế độ xem nào. Rồi, on này. Đấy, tốc độ này, số 2, số 3 này, số 1 này, số 2 này, số 3 này. Đấy. Các chức năng này, hẹn giờ này. Đấy. Vậy chúng ta thấy là van bệnh này chúng ta là nguyên nhân chính là do cặp tụ này đã mất chức năng ổn định điện áp nguồn, dẫn tới là không có đủ điện áp để nuôi cho mạch dao động phía sau. Nếu bạn nào gặp trường hợp tương tự như vậy thì các bạn hãy làm theo video này, và có câu hỏi thì bạn hãy để lại bình luận dưới video. Còn các bạn đã theo dõi video này.